tin hay không, nhưng mà trong thời đại ngày nay thì hầu như tất cả chúng ta đều nghiện một thứ, đó chính là mạng xã hội. Ngay kể cả bản thân mình cũng thế. Buổi sáng tỉnh dậy là cứ phải check xem có bao nhiêu thông báo, có bao nhiêu tin nhắn, mà việc đầu tiên mình làm trong buổi sáng không phải là đánh răng, rửa mặt hay là đi tắm, mà chính là mở mạng xã hội lên và xem. Cứ tiếp tục lướt tiếp trên bảng tin một cách vô tận, và rồi sau đó thì lại chuyển sang xem video trên Facebook Watch. Nó khiến cho cả một cái ngày dài đằng sau đấy trở nên mệt mỏi, khi mà buổi sáng phải đến hơn nửa tiếng đồng hồ mình chỉ cắm mặt vào cái điện thoại. Và mình nghĩ không chỉ riêng mình mà tất cả chúng ta đều đang gặp một cái tình trạng tương tự như thế. Chúng ta đang là một nô lệ cho mạng xã hội. Dạo gần đây mạng xã hội đã khiến cho công việc của mình trở nên thiếu hiệu quả và cuộc sống thì vô tổ chức. Vậy nên mình tính là đã đến lúc phải thay đổi rồi. Mình có một thử thách. Thế anh cảm thấy lướt mạng xã hội nó có sướng không? Sướng, tất nhiên này. Nghiện không anh? Tất nhiên là nghiện, anh không có mạng xã hội anh chịu. Em đang làm cái thử thách đó là 7 ngày không dùng mạng xã hội. Anh thấy anh nghĩ em có làm được không? Anh không biết nếu mà là anh không tin tưởng anh sẽ làm được quá một ngày. Thử thách lần này chính là không dùng mạng xã hội trong vòng 7 ngày. Và hôm nay là thứ hai, ngày 26 tháng 4. Ngày thứ nhất bắt đầu. Để bắt đầu với thử thách này thì mình sẽ xóa hết tất cả đống ứng dụng như là Instagram với cả Facebook đi. Ở trên máy mình có một mục đó chính là drama. Đó, và bây giờ thì mình sẽ xóa hết tất cả những cái mạng xã hội. Đó, và như các bạn có thể thấy là mình không còn bất cứ cái mạng xã hội nào khác ngoài cái ứng dụng Telegram. Cái này là để mình check công việc thì sẽ không tính. À, còn một cái ứng dụng rất là tốn thời gian. Trong ngày đầu thì mình cảm thấy cái bản thân mình rất là bấn loạn. Thật sự là mình cứ quen tay, cứ có thói quen là check điện thoại liên tục. Hơi một tí khoảng 5 phút là lại cầm điện thoại lên và mở ra. Đấy, cái cảm giác mà không kiểu quen tay cứ nhấc điện thoại lên xong lướt rồi này, xong giờ lại lướt lên rồi không điểm gì, không có gì cả. Nó cứ cấn khó chịu ấy. Nó giống như là một thói quen, cứ mở lên là lại lướt để tìm mạng xã hội, và khi mà mình không tìm thấy bất cứ mạng xã hội nào trên đấy, mình cảm thấy thật là khó chịu. Nó không giống bất cứ cái cảm giác nào mà mình từng cảm nhận qua khi bỏ một thói quen nào đó. Mà từng phần trong bộ não của mình đều muốn mình hãy nhấc điện thoại lên, mở Facebook, mở Instagram ra và xem. Cả cái ngày đầu tiên thật sự là mình cảm thấy rất khó chịu, và mình không thể hoàn thành việc gì nên hồn cả. Tất cả những gì trong đầu mình nghĩ đến chỉ là mạng xã hội. Và cứ như thế đến cuối ngày 1, trong đầu mình chỉ nghĩ là bao giờ cái thử thách này mới kết thúc, mình chịu hết nổi rồi. Kể cả là sang đến ngày thứ 2, mình vẫn còn bị dính cái thói quen là luôn hơi một tí lại kiểm tra điện thoại. Phá mẹ luôn. Nhưng mà bây giờ mình đã có thể đối diện với cái việc mà không có mạng xã hội trên điện thoại của mình một cách nó dễ dàng hơn. Nhưng mà chính vào trong những cái ngày này thì tinh thần của mình đang hơi không ổn định một tí. Nhà nào nó phải có 3 người ăn say à? Thì nó là thời điểm trước thì đấy là người trong vùng giang hồ đánh giá lên kinh tu giờ đấy nó là bán thì để mà đảm bảo có 30% đấy. Lý do mà mình làm những cái việc này đó chính là để mình thu hút cái sự chú ý của mọi người. Mình bắt đầu nhận ra là mình nghiện mạng xã hội bởi vì là mình muốn cái sự chú ý từ những người khác, và những cái like, comment hay là chia sẻ chính là những cái đại diện cho sự chú ý mà mình mong muốn. Vậy nên khi mà mình không thể tìm được cái sự chú ý ở trên mạng xã hội nữa thì mình bắt đầu đi tìm những cái sự chú ý đến từ những người xung quanh, và mình giao tiếp, mình gắn kết với mọi người nhiều hơn. Nó đến từ cái ham muốn sâu thẳm bên trong, đó chính là cái
ham muốn được người ta chú ý đến. Rồi. Nghe Hôm nay là ngày thứ 3 và phải nói thật là mình bắt đầu dần thấy cái sự thay đổi rồi. Kiểu mình cũng đã làm quen với cái việc mà không có mạng xã hội ấy, và thật sự là nó khiến mình tập trung vào công việc hơn hẳn. Đây, mình vừa mới làm một cái script để cho ngày hôm sau quay. Đó. Và đây là lịch làm việc. Mình cũng dần bỏ được cái thói quen là luôn kiểm tra cái điện thoại. Bởi vì mình nhận ra một cái sự thật là khi mà mình mở cái điện thoại lên, tất cả những gì mình làm chỉ là lướt một trong những mạng xã hội đó. Và bây giờ chúng không còn nữa thì mình chả còn một cái lý do gì để ở trên cái điện thoại này nữa. Mình vẫn còn đang có cái cảm giác khó chịu vì không biết được là người ta có đang theo dõi mình không, người ta có đang like hay là comment mình không. Một trong những cái lý do mà khiến cuộc sống của mình dạo này trở nên hơi hơi chậm một chút, đó chính là vì mình luôn có một cái viện cớ là mình không có đủ thời gian để làm cái này. Nhưng mà thật sự khi mình nhìn lại, nếu mà mình không dùng mạng xã hội ấy, thì đến về buổi tối hay là tất cả những cái thời gian trong ngày mình có quá là nhiều thời gian. Mình luôn nói rằng mình quá bận để có thời gian dọn dẹp. Và nhìn mình đi, mình đang lau nhà, nó không tốn nhiều thời gian đấy. Chẳng qua là mình bỏ quá nhiều thời gian trên mạng xã hội. Và trước khi mà mình kịp nhận ra thì mình đã đang dọn toilet. Nhờ việc mà không sử dụng cái mạng xã hội, mình đã tiết kiệm được khá phần lớn thời gian vì mình có thể hoàn thành công việc nó nhanh hơn khi còn đang đi làm. Và nhìn mà xem, chưa gì đã 8 giờ tối rồi. Sau khi về nhà, mình có thừa tận vài tiếng đồng hồ để có thể làm bất cứ thứ gì mình muốn. Thế nên là mình bắt đầu đọc sách. Trong cái khoảng thời gian vừa qua mình đã quyết định làm việc gì đó có ích hơn, đó chính là đọc sách. Và đây chính là quyển sách mình chọn, Thép Đã Tôi Thế Đấy. Và thật sự thì đến bây giờ mình cũng đọc được khá quyển này rồi. Mình phải nói thật là từ trước đến nay mình không có thói quen đọc sách lắm. Mặc dù là mình có đọc một vài cuốn, nhưng mà mình cứ viện cớ là do đi học đi làm rồi hết thời gian, không có thời gian để đọc sách. Thật ra khi mà mình bỏ cái điện thoại đi ấy, thì mình cảm thấy mình trống một đống thời gian. Mà đến bây giờ mình đọc gần được nửa quyển này rồi. Mà thật ra ấy, thì mình cảm thấy là cái việc đọc sách này nó giúp mình có một cái nhìn rộng hơn về thế giới bên ngoài, còn hơn là mạng xã hội. Mình kiểu mình đã phí thời gian cho cái gì vậy? Và cho đến ngày thứ 5 thì để trả lời cho cái câu hỏi là mình có thật sự cần đến mạng xã hội không, và nó có ảnh hưởng đến cái hiệu quả của công việc không. Về một mặt nào đó thì mạng xã hội đem đến cho mình những cái thông tin rất là hữu ích. Nhưng mà khi mà mình không dùng mạng xã hội nữa thì cái sự sáng tạo của mình nó lại tăng lên, khiến cho mình có thể làm ra những cái content hay hơn. Hôm nay là ngày thứ 4 đây này, và mình cảm thấy dần là cái hiệu quả của công việc mình nó đang tăng cao. Đó, các bạn có thể thấy bây giờ là 9 giờ 22 phút tối và mình vẫn còn đang ngồi làm việc. Kiểu không có một cái gì nó ngắt quãng mình ấy. Thế nên là mình tập trung và mình cứ thế làm trôi chảy, cứ thế. Rồi 9 giờ rồi không hề biết. Và thật sự ra thì cái việc tăng tương tác giữa người với người lại tốt. Cái mối quan hệ giữa mình và các đồng nghiệp được cải thiện rất là đáng kể. Và trong những ngày cuối thực hiện trải nghiệm này thì mình đã nhận ra một điều là mình đã ít quan tâm về gia đình. Cho nên là mình cố gắng dành nhiều thời gian hơn cho bố mẹ. Chính nhờ việc mình dành thời gian cho gia đình mà mình đã có thể có được những thứ mà không bao giờ bị mất đi, đó chính là những kỷ niệm. Mình cũng đã có thể đi nhiều hơn và khám phá nhiều điều mới lạ hơn. Đó là những thứ tuyệt diệu khi mà mình ngước lên trên cái điện thoại mới có thể nhìn thấy được thế giới xung quanh. Và sau những cái trải nghiệm trong 7 ngày vừa rồi thì mình nghĩ là mình sẽ không dành thời gian cho mạng xã hội như cái cách mà mình làm như trước nữa. Nó rất khó để có thể tả được cái cảm giác và nói được lý do vì sao mà mình cảm thấy tốt hơn mình làm, vì sao mà mình cảm thấy thoải mái và khoan khoái hơn. Nhưng sự thật nó là như thế. Ok, bây giờ đang là 13 độ. Các bạn nhìn thấy không? Và hôm nay là ngày đầu tiên trải nghiệm tắm nước lạnh. Và mình trải nghiệm nước lạnh như thế